Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng vào bếp làm món chè bột lọc quen thuộc nhưng theo cách hoàn toàn mới nha. Thành phẩm là những chén chè xinh xắn như thế này nè. Món chè trở nên vừa quen vừa lạ. Vị ngọt thanh thanh, béo thơm, nhẹ nhàng của chè nấu bằng nước dừa tươi. Cách tạo hình bột đơn giản, xinh xắn. Thêm bí quyết nhỏ nhồi bột năng sẽ giúp bột dễ tạo hình, dai dai, mềm mềm khi ăn rất là thích. Món chè đặc biệt rất thích hợp làm món la xét nhẹ nhàng cho những buổi tiệc, bảo đảm sẽ làm hài lòng mọi người và kèm theo lời nhận xét. Ồ, dễ thương và lạ quá vậy. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay thôi. Mời các bạn tham khảo qua nguyên liệu và liều lượng đơn giản để thực hiện món chè này. Đầu tiên mình rang mè nha. Chảo nóng, cho mè vào chảo nè. Rang đều tay với lửa nhỏ. Khi nghe mùi thơm và mè chuyển màu vàng nhẹ là được. Mình tắt bếp và cho mè ra chén ha. Kế đến mình sẽ nhồi bột nha các bạn. Hôm nay mình làm chè bột lọc hai màu, màu trắng và màu xanh lá dứa. Mình chia bột ra làm hai phần bằng nhau, mỗi phần là 150g. Thêm 50g bột áo, các bạn để riêng ha. Nhồi bột này phải dùng nước đang sôi nha. Mình cho nước vào nồi và nấu cho nước nó sôi mạnh như vậy nè. Mình múc ra và rưới ngay đều vào bột. Cho từ từ thôi nha các bạn. Mình dùng phới trộn bột, vì lúc này bột rất là nóng. Khi thấy bột dẻo và quánh lại thành cục như thế này là được. Bột cũng đã nguội bớt rồi, bây giờ mình dùng tay để nhồi ha. Có thể áo bột khô vào tay để không bị dính tay nha các bạn. Lượng nước sôi mình cho vào nhồi 150g bột là khoảng 120ml nước. Tuy nhiên lượng này có thể xê xích vì với mỗi loại bột thì có độ hút nước khác nhau. Các bạn nên cho vào từ từ chứ không đổ vô hết một lần nha. Nếu lỡ bị nhão các bạn có thể thêm một chút bột khô. Còn nếu khô quá thì mình thêm một chút nước ha. Mình tiếp tục nhồi để bột trở thành một khối dẻo như vậy nè. Mình vo lại và dùng ráp bọc lại để bột không bị khô ha. Trước khi nhồi phần bột còn lại, mình sẽ sơ chế bột lá dứa. Đây là bột lá dứa khô được đóng gói như vậy nè. Mình dùng cũng tiện lắm. Mình cho vào chén khoảng 1 muỗng canh bột lá dứa. Cho vào 3 muỗng canh nước. Khuấy đều. Và mình dùng rây lượt lại bỏ đi phần xác lá dứa. Các bạn cũng có thể dùng miếng vải để mình lượt để loại bỏ hết cặn nha. Và các bạn cũng có thể dùng lá dứa tươi xay nhuyễn rồi vắt lấy nước cũng được ha. Kế tiếp mình sẽ nhồi phần bột còn lại ha. Mình cũng cho nước sôi vào từ từ nè. Và trộn đều. Tiếp theo cho 2 muỗng canh nước lá dứa vào. Trộn lên. Và mình dùng tay nhồi tiếp ha. Nhớ áo bột tay để nhồi không bị dính tay nha. Màu thật của lá dứa thì nó hơi nhạt. Nếu muốn đậm hơn chút các bạn có thể thêm vào 2 giọt tinh dầu lá dứa nha. Khi thấy bột dẻo, mịn và không dính tay nữa là được rồi đó. Thời gian nhồi bột là khoảng 10 phút đó các bạn. Và mình bọc ráp lại để tránh bột bị khô ha. Giờ mình bắt đầu tạo hình nha. Mình làm bột trắng trước ha. Mình cắt bột ra từng phần nhỏ, sau đó dùng tay xe dài nó ra. To khoảng gần bằng ngón tay là được. Xong rồi mình cắt khúc đều ra. Độ dài khoảng 1,5cm. Dùng bột khô, áo sơ để bột không dính tay nha. Mình dùng khuôn này để tạo hình nè. Đây là khuôn để làm pasta. Nó đơn giản thôi các bạn. Bề mặt có rãnh sâu như thế này nè các bạn. Cái này mình mua ở Amazon. Mình có để link tham khảo bên dưới phần mô tả của video. Bây giờ mình rắc một ít bột khô lên bề mặt khuôn. Rồi đập nhẹ cho bột nó rớt hết ra. Đặt bột lên bề mặt. Và dùng tay cái đẩy bột lăn nhẹ trên khuôn. Đầu này thì mình ép xuống. Đẩy thì đầu kia nó cuốn lại như vậy nè. Làm quen tay cũng nhanh lắm các bạn. Mình sẽ quay kỹ cách mình làm vài cái để các bạn quan sát cho kỹ nha. Không khó, nhưng cần làm vài cái cho nó quen tay mới đều được.
Đó, làm như vậy nè các bạn, dễ ha. Làm đơn giản mà tạo hình dễ thương lắm. Bột sau khi nhồi phải có độ dẻo vừa phải như vậy mới dễ làm. Nếu bột nhão dẻo quá thì nó dễ dính khuôn là chưa được nha các bạn. Nếu mà thích nhiều màu sắc á, các bạn có thể dùng thêm màu tự nhiên như lá cẩm, cà rốt, củ dền, hoa đậu biếc. Đến phần bột màu xanh lá dứa thì mình cũng làm giống như vậy luôn ha. Lâu lâu các bạn nhớ áo bột khuôn để bột không bị dính ha. Mình làm xong rồi nè các bạn. Trước khi luộc bột, mình chuẩn bị một thau nước đá nha. Tiếp theo mình cho nước vào nồi. Khi nước sôi mạnh á, thì mình cho bột vào luộc nè. Dùng đũa khuấy nhẹ để bột không bị dính vào nhau ha. Rồi mình cứ để yên như vậy. Khi thấy nước sôi trở lại, bột từ từ nổi lên thì mình dạo nhẹ nhàng cho bột chín đều khoảng 2 phút rồi mình vớt ra và mình cho ngay vào thau nước đá. Bây giờ mình tiến hành nấu chè nữa là xong nè. Đơn giản lắm các bạn. Cho vào nồi 400ml nước dừa tươi. Và 200ml nước cốt dừa. Bạn nào thích béo hơn thì mình cho nhiều hơn một chút ha. Và cho vào 120g đường. Khuấy tan. Và cho lá dứa vào. Và 1/4 muỗng cà phê muối. Đun sôi hỗn hợp. Và bây giờ mình giảm lửa nhỏ thôi nha các bạn. Mùi lá dứa với nước cốt dừa nghe thơm lắm luôn các bạn ơi. Mình nấu khoảng từ 5 đến 6 phút. Lá dứa đã ra nước thơm rồi thì mình vớt bỏ ra. Và mình hòa tan 1 muỗng canh bột năng với 3 muỗng canh nước. Mình cho vào từ từ và khuấy đều. Khi thấy nước có độ sánh nhẹ là được rồi. Cuối cùng thì mình cho hết sò đã luộc vào luôn. Trộn đều lên và tắt bếp. Mình đã hoàn thành xong nồi chè bột lọc rồi đó các bạn. Nhìn dễ thương không nè. Mình múc chè ra chén. Chè này ăn nóng hay nguội đều ngon nha. Khi ăn thì rắc thêm chút mè rang và dừa sợi nữa cho thơm ha. Chè ngọt rất vừa phải các bạn. Thoang thoảng mùi lá dứa cùng vị béo nhẹ của nước cốt dừa. Mình sử dụng nước dừa tươi để nấu chè nên chè có vị ngọt thanh thanh rất lạ. Bột năng mềm, dai dai rất là thích. Nhai phải hạt mè thơm thơm, dừa sợi giòn giòn, làm tăng thêm cảm giác ngon miệng lắm các bạn. Ăn không hề ngán đâu nha. Nếu nấu nhiều á, các bạn cho vào hộp và cho vào ngăn mát bảo quản. Khi nào muốn ăn, chỉ cần quay trong lò vi sóng khoảng 2 phút là chè thơm ngon như mới nấu luôn. Rất tiện phải không nè? Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh để xem những món ăn mới các bạn nhé. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.
Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.